Xin chào tất cả các bạn, đây là một đầu video khá là hiếm ha. Có thương hiệu là Fujitsu General và model của nó là VGX H50. Đây là một model cực kỳ hiếm và trong vòng 15 năm sưu tập đầu VGX thì đây là lần đầu tiên mà tôi thấy cái model này. Diện mạo của nó hoàn toàn giống một cái đầu video thông thường mà thôi ha. Một cái mặt màu đen cũng như là thiết kế bên ngoài rất là chắc chắn. Và thương hiệu Fujitsu General này rất là hiếm sản xuất những cái hàng điện tử mà dạng VGX như vậy. Cái model này chúng ta thấy là cực kỳ hiếm. Máy này chỉ là máy mono mà thôi à. Chúng ta thấy là chỉ có jack hình và jack tiếng, và tiếng là tiếng mono. Ở trong cửa bên nhỏ là các nút vận hành băng, và ở đây sử dụng là phím Soft Touch. Phím này nhấn vào rất là nhẹ. Ở đây có các biến trở dùng để chỉnh tracking ở chế độ thường và chế độ slow motion. Rồi ở đây có một vài cái công tắc dùng để thiết lập chế độ video. Đây chính là mặt đồng hồ hiển thị, và đây chính là các phím thực hiện chức năng là memory, rồi timer, tuner, vân vân. Đây chính là phần bên trong của máy. Chúng ta thấy là nó cũng là một cái đầu video thông thường mà thôi. Tuy nhiên có một cái phần rất là đặc biệt, đó chính là phần dàn cơ này. Tuy rằng hãng Fujitsu này sản xuất rất ít các model VS, tuy nhiên thì họ đã đầu tư cái dàn cơ như vậy. Và cái dàn cơ được đầu tư lại hoàn toàn và không hề là mua lại dàn cơ của những cái hãng nào khác. Đây chính là phần bộ nguồn, và máy này sử dụng nguồn biến áp. Đây chính là phần mạch điện của máy, và phần mạch điện này được đặt ở khung dưới. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Tôi sẽ cho con băng vào. Đối với các máy chẳng hạn như Bana hoặc là Akai thì là trong hộp băng sẽ có đèn soi. Đối với máy Fujitsu General này cũng vậy, nó cũng có đèn soi, nhưng mà điều đặc biệt là cái đèn này nó sẽ soi ở phía dưới ha. Chúng ta có thể quan sát được cái nhãn của băng. Bây giờ tôi thử tua băng nè. Tua băng vẫn bình thường ha. Stop. Bây giờ là tua ngược. Tua ngược này cũng bình thường luôn. Stop. Bây giờ là play. Chúng ta thấy là băng bị trùng lên và cái reel này không xoay ha. Sau một khoảng thời gian thì là máy sẽ tự động unloading. Chúng ta thấy là băng bị vướng trong đây ha. Bây giờ tôi sẽ thử tua băng. Tua tiếng nè. Chúng ta thấy là khi tua băng thì là sợi băng vẫn thu về bình thường, nhưng mà khi play thì là cấp tăng quay nè, mà cái điều này không cuốn băng cho nên là cái sợi băng này bị trùng lên. Và cái lỗi này cũng rất là dễ sửa ha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo dàn cơ ra và chúng ta sửa lỗi này. Phía dưới của máy đó chính là hai tấm mạch rất là to. Tấm mạch bên trái này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý video và audio. Tấm mạch bên phải này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và sạc vô. Đây chính là phần motor loading. Và ở phần dưới máy này chúng ta rất khó tiếp cận với phần dàn cơ. Chúng ta chỉ có thể xem được motor loading mà thôi. Đây chỉ là phần hộp băng của máy, và hộp băng này thiết kế cũng khá là lạ ha. Đây chính là hộp băng của Fujitsu General tự thiết kế. Đây chính là motor front loading và dây Cora. Dây Cora này còn khá mới.
Đây chỉ là phần dàn cơ, và phần dàn cơ này nó được lai tạo về những cái loại thiết kế những cái hãng khác với nhau. Chẳng hạn như phần trống từ này chúng ta thấy là rất giống với lại trống từ của National hoặc là Panasonic. Còn cái phần pin roller này, cái phần thanh này chúng ta thấy là rất giống với thiết kế của máy Sharp. Rồi ngoài ra chúng ta thấy là cái khối reel và XL bộ ly hợp ở đây rất giống với lại thiết kế của máy GVC đời cũ. Đây chính là đầu từ AC trục cấp tăng. Và đầu từ AC này sử dụng đầu từ to giúp cải thiện chất lượng âm thanh của âm thanh mono. Phía bên phải này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và sạc vô. Chúng ta thấy là mạch này có sử dụng mạch hai lớp ha. Có những cái đường mạch đi phía trên như vậy. Và ở đây chính là mạch xử lý video và audio. Và trên đây chúng ta thấy là nó sẽ có hai con IC hybrid như vậy. Hai IC rất là to ha. Giống như là của Mitsubishi nhưng mà không phải. Trên IC này có chữ General. Ở đây cũng vậy nữa. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Và dàn cơ rất lạ ha. Và chúng ta thấy là cái cấu trúc cấp tăng với lại cái pulley thì rất là giống của GVC đời cũ. Cực kỳ giống luôn. Phần motor cấp tăng này sẽ có một cái phanh. Đây chính là motor loading và hệ thống cam. Đây chính là motor trống từ, và motor này rất giống với thiết kế của máy Sharp đời cũ. Thông thường đối với các lỗi mà không cuốn băng thì chúng ta hay đổ thừa nguyên nhân là do lỏng dây cora. Nhưng mà trong trường hợp máy này thì chúng ta thấy là khi tua băng là reel vẫn xoay bình thường, chỉ có chế độ play nó không có cuốn băng mà thôi. Cho nên có khả năng là cái bộ ly hợp này có vấn đề rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mở xem bên trong đây. Cái thiết kế này rất giống với thiết kế của máy GVC đời cũ. Này chúng ta thấy là cái XL này đã bị gãy răng rồi các bạn. Cái loại nhựa này là loại nhựa mềm ha. Đây nó bị vỡ rồi, cho nên là ở chế độ play nó sẽ không cuốn băng được. Đây, chúng ta sẽ thay bằng cái khác ha. Ở đây chính là cái khối XL của mặt dưới. Thiết kế này cực kỳ giống với lại thiết kế của mấy GVC, nhưng mà GVC thiết kế bằng cái lốc riêng, còn ở đây là dính hoàn toàn với lại dàn cơ. Đối với bánh răng thì chúng ta thấy là nó tổng cộng là tôi đếm thì là sẽ có là 33 răng. Chúng ta sẽ tìm cái thay tương đương vào thôi. Ở đây tôi có một số bộ ly hợp ha, bao gồm là của GVC đời cũ nè, rồi NEC nữa. Đây chính là bộ ly hợp của GVC, và bây giờ tôi sẽ thử mở ra. Chúng ta thấy là nó có cấu trúc hoàn toàn giống nhau mà thôi. Đây chính là bộ của GVC, và đây nó có cái bánh răng y hệt luôn các bạn. Bánh răng này đều cũng có 33 răng ha, y hệt luôn. Ở đây chính là cái phần còn lại, chúng ta thấy là phần còn lại cũng rất là giống ha, giống hoàn toàn luôn nè. Bánh răng tua băng nè, XL tua băng nè, nó chỉ khác là cái kích thước của hai cái bộ ly hợp này nó khác nhau mà thôi ha, rất giống nhau. Còn đây chính là cái bộ của NEC. NEC nó cũng có cấu trúc cũng tương tự ha. Những cái máy trong cùng thời gian này chúng ta thấy là nó thiết kế na ná nhau. Đây cũng một cái y hệt luôn, nhưng mà cái này là loại nhựa cứng luôn các bạn. Tôi đếm thì cũng có 33 răng, cũng 33 răng, và chúng thấy là có thể là hoàn toàn thay cho nhau được. Và so với lại cái của GVC thì chúng ta thấy là NEC nó dùng nhựa cứng nó sẽ bền hơn. Cho nên bây giờ tôi sẽ lấy cái bánh răng của NEC tôi gắn vào.
Bây giờ chúng ta sẽ test máy ha. Bây giờ tôi cho băng vào nè. Bấm nút play. Đây, máy đã cũng băng bình thường rồi các bạn. Đây, máy lên hình rồi các bạn. Máy lên hình bình thường ha. Vậy là máy này nó chỉ hư phần bánh răng thôi, chứ cái phần mạch điện, phần video thì nó vẫn bình thường ha. Hình và tiếng vẫn bình thường. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu video Fujitsu General model là VGX H50. Đây là model khá là hiếm ha. Cái hãng Fujitsu General này cũng khá là hiếm gặp. Cái lỗ này chúng ta thấy là cũng rất là dễ khắc phục ha, nó chỉ thay cái bánh răng mà thôi. Tuy nhiên chúng ta phải có sẵn linh kiện chúng ta thay vào, nếu không chúng ta phải đặt đi gia công bánh răng. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau sửa những đầu video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.